or things like that. Okay, and we substitute between graph and chart. Okay, so we have like after we have illustrate, and this is the okay. So we use present symbol in this case. We do also have like how many or the number of, okay, and we do have like I guess I will send a link here if you want to refer back to it. So it is a link. Chúng ta vẫn tiếp tục writing task 1 ha, và cái writing task 1 này là về let's see trend, graph with trend, đúng không? Graph with trend tức là những cái biểu đồ nó có xu hướng vậy ha. Okay. If the descriptive subject is not a countable noun, instead of using how many, what word should I use? Quỳnh Anh. Nếu danh từ của thầy là không đếm được thì thầy dùng how many and the number of được không? Mà thầy phải dùng gì Quỳnh Anh nha? How much? How much and The amount. The amount of. Okay. If you look at the unit and you see the percentage, Hải thì thầy sẽ dùng gì ạ? Interchange the percentage of. The opportunity. What? The Proportion. The proportion of. Okay, the proportion of, or you say like the portion of. Okay, so let's quickly. Okay, so I want you guys to quickly write the introduction of this one. All right. Okay, guys, so write me the introduction of this one. The table below highlights data on the number of travelers using 3 major British airports between 1998 and 2003. Rồi, mời các bạn viết vào public chat giùm thầy cái introduction cho cái bảng này coi. So with the table, you don't have to write table graph or table chart, just write out the table, okay? The given table, okay, that's okay. The given table.
Okay, let's check so how many visitor with. Okay. It's okay. Good. Okay, nếu mà toàn if you want to list on the airport, you use namely, okay? 3 different British airports, namely, and then you write down the 3 of them. Okay, that's okay. So let me see other versions. Okay, so for Hà Phương, the number of visitors in 3 main British airports. Okay, so because we always want to increase the number of work counts, therefore in this case, because there are only 3 airports, so I suggest that you guys write down the name of the airport here. So at least you gain another 3 words in the total word count of your writing. Ok, vậy chúng ta có một cái rule này phải viết trong send note ha. If there are less than 4 items, you write them down. Okay, so if there are less than 4 descriptive subjects, I mean 3, okay, you list them out. Các bạn nhớ nha, nếu mà nhiều hơn 4 thì các bạn không thể viết ra được ha, như vậy là chúng ta ăn gian. But if less than 4, please write them down so you can gain few words of it. Okay, so let me see other answer. Okay, when I'm checking the given table illustrates how many passengers. Ok, đúng một từ lớp 2 đó là passenger, đó những cái từ mình muốn coi ha. Were there in 3 different British airports. Okay, okay, good. 3 different British airports, namely Heathrow, Gatwick, etc. over a 5-year period between and. Okay, that's great. Nếu mà các bạn viết được cái tốc độ như vậy thì thầy nghĩ là okay, it's okay for you guys that you can catch up with the speech. Okay, let's see Thanh Hải answer. The given table illustrates how many tourists. Tourists okay too. Okay, yield, đúng rồi, ED, how many tourists yield. Nhưng mà ở đây chúng ta thấy là ở đây chúng ta thấy là use nó cũng giống rồi, cũng được, không sao cả. Use 3 main British airports which are, okay, cái namely nữa bạn ha. Okay, which thì ở đây nó lại một cái mệnh đề quan hệ và nó hơi dài dòng. Okay, so just namely. Okay, rồi bạn Thanh Hải tạm được ha. Over a 5-year period. Okay. Form 2. The given table illustrates the number of passengers traveling rồi. Okay, around. Okay, traveling around using. Ở đây thì Minh Nguyễn đang dùng 2 mệnh đề quan hệ rút gọn mà ha. Okay, nhưng mà như vậy thì nó hơi lủng củng nên mình có thể là passenger là mình đã biết là người ta traveling rồi ha. Okay, so it's up to you, but I suggest that you either use traveling or using. Okay, maybe you using only, don't have to use traveling. Using 3 different airports in Britain, namely Heathrow, Gatwick, Stansted. Okay, over a period of 5 years, starting from 98. Okay. One thing you have to pay attention to is that, okay, that's one. If there are less than 4, list them out so you can learn. You can gain some word counts. Okay, so after the introduction, I have gone through the overview, right? So the purpose of overview is that they show the overview. It means like the general picture of what you want to describe, right? Cái vấn đề của overview là nó sẽ cho các bạn cho người đọc thấy được cái bức tranh toàn cảnh cho chúng ta sắp sửa nói tới, đúng không? Wow, okay, so let's try with something. Let's show this one. Rồi, này. Thì when we write overview, there are 2 things that we need to pay attention. Thì hôm bữa là hình như là của Nana mất tiêu rồi. She went elsewhere. Okay, so let me check on her first to see what's wrong.
Okay, she's back. Mới bị giăng hả Quỳnh Anh? Hello Quỳnh Anh. Oh, no response from her. Toàn. Okay, so what do we have to write in the overview? If we're going to write a trend graph, what do we have to write? Đầu tiên làm gì nhỉ? Hình như là con nhớ là group mấy cái trend lại. Okay, so we group similar trends, right? Similar trends. So we group similar trends. Secondly, what do we have to do? What do we have to do secondly? Nếu mà xin lỗi thì con nghĩ là kiểu cái điểm đặc biệt của cái graph nó ra thầy. Okay, so we see like, is there any change or are there any changes in terms of ranking between the trends, đúng không? Đó là cái sự changes in terms of rankings. Okay. Hello Quỳnh Anh. Hello. Chưa được luôn. What's wrong with her? Ủa Quỳnh Anh nghe thầy nói không? Yes or no? No. Okay. Okay. Alright, so I don't know how to. Okay, so what's wrong with her? But have fun. If we have to, okay, so let's zoom out a bit about this one. Okay, so can you tell the class what is this rap about? Biểu đồ này là gì nhỉ, Hà Phương nhỉ? So what is this rap about? It's about employment rates in the UK. Not really the employment rate, but to be specific, what are they? Cái employment rate này là về cái gì nhỉ? So we have here the rate is mean like the percentage, right? And then we have public sector, private sector, and self-employed. Hi, do you understand the graph? I'm not sure. Okay, so just explain like what do you understand from the graph? For example, if I point into the red color line, what is it? And they describe the percentage, but what is it? The red color line. Chúng ta có ba cái món này đúng không? Public sector, private sector, and self-employed. And then the title of the graph is employment rate by sector in UK economy. Các bạn hiểu sao bạn giải thích tiếng Việt cũng được. Theo bạn Hải thì bạn Hải nghĩ là gì? Cái phần trăm gì? Cái phần trăm employment là gì? Là employment là lao động đúng không? Cái tỷ là cái phần trăm người lao động. Vậy thì ba cái nhóm này là gì Toàn? Con cũng chắc này trong Tại thôi học đâu có sợ đúng sai gì. Đó là gì? kiểu nhân viên nhà nước hay là tư nhân rồi, như chính vậy. xác rồi. Đó là ví dụ là public sector, ok, có nghĩa là những cái công ty thuộc sở quản lý nhà nước đúng không? Private sector là công ty tư nhân, còn self-employed tức là những cái người đó là những cái người tự kinh doanh đúng không? Thì người ta mới xếp những cái người lao động này nè vào ba nhóm, những cái nhóm mà đi làm cho công ty nhà nước, những nhóm đi làm cho công ty private, ok, những cái công ty gọi là công ty kiểu như trách nhiệm hữu hạn của mình đó ha, và cái cuối cùng là họ tự kinh doanh đúng không, có thể là freelancers, có thể là cái gì đó. Rồi vậy thì bây giờ các bạn thử coi ha, bây giờ rõ ràng là if I have to group
them into similar trends. What can I rip, Hải? What can I rip into one? The group of there are two groups. Okay, office. The group of upward trained are self-employed and public sector. Okay, so public While sector the employed, they both increase, đúng không? Whereas, okay, so let's see. Wunan, hello. Say something. Hello thầy. Rồi được đó, ổn rồi đúng không? Okay. Dạ. Rồi, okay, how about the other groups? Bạn Hải đã cho chúng ta một cái group increase. That includes public and self-employed. But there is also one. The private sector. The private sector, it decreased. And what's special about it? Continue, Wunan. What's special about it? Like it's significantly in decrease. Rồi cũng được đi, nhưng mà rõ ràng là cái chỗ cái việc group của thầy xong rồi, nhưng mà còn gì nữa không? Is there any, are there any changes in terms of ranking? Nó từ vị trí thứ nhất xuống vị trí cuối cùng. Đúng rồi, ok. Vậy thì bây giờ các bạn, all of you, try to write the overview for me, please. Rồi, vậy thì ở đây chúng ta có thể là gặp vấn đề về paraphrasing, đúng không? So you can say like people who employed in private, thay vì sector thì mình có thể nói là private organizations, okay? Public organizations, okay? Được chưa? Rồi các bạn hiểu viết overview cho thầy cả. Hoặc là các bạn nói là companies hoặc là firms cũng được, đúng không? Ok. Employed thì mình có những chữ như là recruit, ok. Nghĩa là trước khi mình viết thì chắc chắn là trong đầu mình nó phải có một cái số từ vựng đồng nghĩa, đúng không? Ok, so rõ ràng là ở đây liên quan tới employed. So I have a word like hire, hold on, or recruit. Ok. Staff thì các bạn biết nó là danh từ, đúng không? Nhưng mà cái chữ staff nó cũng có thể là động từ ha. Ok, so we have these. So you can substitute between them.
Okay, so it's strong. Overall, it can be seen that there were significant upward trends in the number of employees applied to the public sector. Okay. Cái này là mình không dùng apply nữa ha. Ok, nhưng mà nếu mà mình nói là apply to work in, okay, apply to work in public sector and self-employed, where are the number of people who worked for private sector witnessed a dramatic dramatic decrease in a 10-year period. Worth mentioning point. Cái cụm đó mình nên dùng là it is also worth mentioning. It's okay. Nó sẽ hay hơn cái cụm kia ha Toàn ha. It is also worth mentioning. Okay, so we write it down here. It is also worth mentioning. Rồi để coi của Toàn thì chưa có nhiều cái sự paraphrase lắm ha. Although the employment rate of the private sector, hồi nãy thay vì chúng ta dùng employment thì chúng ta nói recruitment rate, okay, of the private sector ranked the first. Nhưng mà thay vì vậy chúng ta có thể nói là nhiều người làm ở although there were more people who worked cũng được ha, paraphrase kiểu đó cũng được. Quên thầy coi ngược lại trên bằng Toàn, cái thầy coi lộn. Westminster boy, that's the number of staff. Thứ nhất là staff sẽ không đếm được nè. Okay. The number of say employees, okay. Height. Ủa? Cái của Toàn ấy, nó bị sai cái chỗ là cái nào? Mình phải nói là cái the number of employee hired in private sector. Toàn thiếu cái đó nha. The number of employees hired in private sector. Tại ở đây Toàn chưa nói là cái gì hết, đúng không? Become the best, the highest in, used to be the highest. However, thiếu chủ ngữ của thầy nè. However, it became. The list gì? List gì mới được chứ ha? The list đây là không đúng rồi, nó trở thành một cái sector ít được yêu chuộng nhất chẳng hạn. It become the least favorite sector. Okay, Toàn sửa là become the least favorite sector gì đó, đúng không? Rồi thầy có tới Minh Nguyễn nha. Overall, what stands out from the chart is that the proportion of people who were recruited in the public sector and self-employed. Okay. Ở đây nè, self-employed thì có thể là thêm một chữ là self-employed one. Thay vì mình dùng cái chữ sector lại, mình nói là self-employed one. Experience upward trend. Okay. Whereas there was a dramatic decrease in the percentage of people hired for private. Ok, các bạn sử dụng những cái mệnh đề quan hệ lúc đoạn ở đây khá là tốt. For private sector over the surveyed period. Good. Another interesting point is that although the employment rate of private sector ranked the first, cũng được, cái chữ rank cũng được, nhưng mà đừng có lạm dụng nó quá ha. Mình chuyển lại thành là although there were more people who worked, ok, hoặc là có số lượng người nhiều nhất chẳng hạn. Ok, most people selected hoặc là opted to work in private sector. Okay, it became the lowest one among the. Muốn là mình ở đây là mình có xác định rồi, nó mới nguyện là among the three. Okay, at the end of period in 2010. Rồi, ok, còn các bạn khác thì sao? Từng bạn send lên thầy sẽ sửa ha. Các bạn nốt lại những cái chỗ mà thầy nói qua, các bạn có thể là sửa lại cái chỗ tương tự như vậy. Rồi, có Quỳnh Anh nè. In general, what stands out from the graph is that the proportion of employees in public organizations
and self-employed. Các bạn khi các bạn hay thiếu này nè, tức là self-employed nó chỉ là cái tính từ, nó chỉ là một cái danh từ nhưng mà chưa phải là danh từ ghép. Chúng ta đang muốn nói tới cái doanh nghiệp mà, đúng không? Thì self-employed thì theo chúng ta nói là self-employed sector, còn không chúng ta self-employed one witnessed. Ok, Quỳnh Anh thêm cái chữ one còn self-employed ha, witness an upward trend. Bây giờ chúng ta Quỳnh Anh để ý nè, hai cái thì không có là an upward trend nữa mà là upward trends. Ok, Quỳnh Anh sửa lại chỗ đó nha. Where there was an, sao hai này giống cái kia là witness. Where there was an upward trend in the private organizations proportion. Cho nên chúng ta chỉ cần rồi lát này sẽ nói vấn đề này sau các bạn ha. Ok, rồi tiếp theo another thing thì nó nghe tầm thường quá, có thể nói another interesting thing is. Ok, hoặc là another thing which was mentioning như bạn Hà Phương cũng được. Is that the recruitment rate of the private sector used to be the highest. However, highest compared to, nhớ là highest among hoặc là compared to the others, hoặc là in comparison with the others chẳng hạn ha. It become the least favorite sector compared to, ok, good, được. Các bạn Hà Phương, in general it can be seen that there were upward trends. Đúng rồi, nếu mà hai cái phải là upward trends in public sector and self-employed recruitment. Self-employed recruitment, okay, right, okay, why the percentage, nó đọc nó hơi bị chật miệng như thế này nè, that there were upward trends in public sector. Vậy thì các bạn có thể làm gom lại luôn, nếu mà muốn viết cho nó gọn thì Hà Phương hay viết là in both public and self-employed sector. Okay, so you can write something like that. Why the percentage of private sector witnessed a striking fall over the surveyed period. Good. Another thing which was mentioned is the private sector hired the most employee. Đúng rồi, ở đây nè, chẳng hạn mình có thể là mình biến đổi một chút, thay vì mình nói đứng hạng nhất mình nói là it hired the most employees. Okay, in 2000, however, the proportion belonged to be the lowest in 2010. Rồi, where is Hải writing? Bạn Hải submit cho Quang Hải lên là thầy sẽ jump qua bên kia, thầy nói một cái nữa và how to substitute the descriptive subjects when you write. Okay, so you don't have to remember many versions in writing overview because you only have to write the overview once, alright? So you don't have to learn different versions of, let's say, if you want to use in general, just keep using in general. If you want to use it can be clearly seen, keep using it. Or if you want to use what stands out from the graph, just keep using it. You don't have to remember many things because in the overview, you only have to write just one. Okay. Alright, bạn Hải, where's your writings? I want to see it before we move on to the next section. Okay, so let's see Hải. In general, it can be seen that there was a plummet. Thứ nhất, okay, plummet, đồng ý. Nhưng mà chúng ta sẽ sử dụng excuse me, danh từ là the plunge, nó sẽ hay hơn ha. Ok, nó sẽ chỉ cái độ mạnh đây. A plummet in the percentage of people working in private companies. Ok, được nha. Why the proportion of staff hired for private sector and individual workers cũng được nè. Ok.
Hoặc là mình có thể nói là freelancers. It's okay to increase significantly over the period. Another interesting thing, thiếu động từ đây là Hải. Another interesting thing is that, okay, is that the percentage of employees for private sector was much. Bây giờ là employee mình đếm được, mình không có dùng much more mà là many more. Nhưng mà ở đây mình chưa có emphasize được cái much, cái nhiều nhất nè. Nhưng mà many more, nếu mà mình muốn dùng nhiều hơn, were many more than the others in 2000. But thay vì dùng chữ was thì mình nói là it became. Không có the least proportion mà mình nói là the least popular sector. Okay, it became the least popular sector 10 years later. That was okay too. Rồi, vậy mấy cái từng bạn thầy sửa cho thì các bạn nốt là những cái điểm đó để sau mình đừng có sai nữa nha. Nhưng mà cái điểm tiếp theo là okay, so the next thing I want to mention is how to substitute was to substitute. Okay, so I say was to substitute the descriptive subject. Thay vì mình cứ nói là the proportion hoặc là the proportion of employees who work gì đó, mình cứ lặp đi lặp lại hoài, thì mình có một cái cụm từ mình có thể sử dụng được, đó là the figure for. Okay, so say like the figure for, and then you insert the name here. So I say name B, name C. Còn không thì mình có thể nói hồi nãy thầy có bạn hay thiếu cái chữ one á, thì hay mình nói là the percentage of people who use Facebook is greater than Twitter one. Thay vì mình đề cập lại cái tên là the percentage of people who use Twitter, thì mình sẽ nói là for Twitter one. Okay, so I will say là the name, và các bạn sẽ cộng với lại one để các bạn thay vì các bạn phải lặp lại nó ha. Và nếu nó đứng ở vị trí object thì mình sẽ có là that hoặc là those of. Okay, the name B. Okay, rồi, nhưng mà lát nữa chúng ta viết vô thì thầy sẽ cho ví dụ, các bạn sẽ hiểu cái này hơn. Okay, so let's not further ado. There's one thing I want to revise before we move to the next section. Okay, so as we know, we have like 6 trends to describe. In terms of describing a trend, we have like 6 different movements, right? Bây giờ chúng ta thử nhớ lại coi là có những cái từ nào để mà miêu tả xu hướng đi lên. Okay, increase. Và bây giờ thầy muốn các bạn là khi mà mình lặp lại thì các bạn thử chuyển những cái động từ đó thành quá khứ với thầy ha. Okay, so I will start first, increase. Và chúng ta cứ theo thứ tự ha. Toàn, give me synonym of increased. Rise. Quá khứ chuyển thành quá khứ, tự động chuyển thành quá khứ thầy. Rose. Synonym vào quá khứ luôn Đúng đó rồi, thầy. synonym vào quá khứ luôn. So we have Rose. Rose. Me. Dạ, grew. Climbed. Quá khứ. Khoan, quá khứ của grow á thầy. Grew. Okay, so you say grew. Okay. Hà Phương. Went up. Went up. Okay. Quỳnh Anh. Climb. Climbed. Thanh Hải rất đúng ha. Okay, rồi quay lên.
Toàn. It start with I. Còn nhiều mà ta, đúng không? Cô nhớ có sword hả thầy? Ok, nhưng mà thầy chưa có đụng tới mấy hàng mạnh nha, mấy hàng bình thường thôi. Im gì? Improve, đúng rồi, improve. Rồi bây giờ Hải bắt đầu cho thầy những cái từ mạnh đi. Ok, so if I want to describe big in Greece. Rocketed. Ok. Toàn. Sword. Ok. Rồi bây giờ chúng ta đi xuống nè, Minh Nguyễn. Decreased. Dropped. Ok, Hà Phương. Fell. Rồi Quỳnh Anh. Went down. Ok. Toàn. Declined. Ok, declined. Ok. Minh Nguyễn. Big degrees. Plummeted. Good. Hà Phương. Big decrease. Halved. Ok. Vậy thì nãy chúng ta nhớ là nếu mà chúng ta có big increase sẽ là doubled, đúng không? Ok. Quỳnh Anh còn một cái big decrease. Plunged. Ok rồi. Nhớ hai mấy từ đó chúng ta nhớ làm chút thôi. Rồi now I want to move on. Okay, so next to continue what we left off yesterday, or not yesterday but last week. Alright. So where we left off last week. Here we are. Okay, so now I want you to quickly observe the map and then write down both the verb and the adverb to describe the period mentioned of the trend. Okay, rồi, các bạn nha. So for number one, các bạn chỉ cần ghi cho thầy cái động từ và cái adverb để mà phù hợp với cả the trend and the period which mentioned in the sentence. Okay, so number one, go. The income of Bernie's Bund. So we have Bernie Buns. Okay, Bernie's Bund. 2006, 2008. Good. Cái này thầy thấy nó cũng không tin nổi. It's not really dramatically. Cái này thầy thấy là nó vừa thôi à. Ok. Medium in Greece. I think it's medium in Greece. Quỳnh Anh and Minh Nguyễn, what are your two words for it? Hoàng My với Quỳnh Anh không thấy cái box nhảy ra để mình ghi vậy. Rồi My xong rồi nè. Rồi Quỳnh Anh, ok. Mốt bỏ cái chữ in re nó xài quá chừng rồi ha. Ok, so went up considerably. Ok, rồi. Mấy cái động từ các bạn đều chọn rất là đúng, and we had to change it into the past. I agree with that. But I don't think it is significantly or dramatically, because you see it is just a medium increase, and I think it is more like considerably. Okay. Let's go to the number two, the amount of money earned by Robbie's Bakery. Okay, so Robbie Bakery, we have the red color light,
and they asked you from the year 2008 to 2010. So let's answer number 2, you guys. Eight and 10, 2008 and 2010. Yes. Rồi có một mình Minh Nguyễn nhớ bài thôi, không ai nhớ bài hết. Okay, so Minh Nguyễn, tell the class why you chose rapidly as your answer. Tại con nghĩ nó là fast change thầy, nó là rapidly. Đúng không? Ok, vậy thì khác nhau giữa fast change với big change nó là như thế nào? My nhớ không My? Thời gian nó ngắn hơn đó thầy. Đúng rồi, nó ngắn hơn. Ok, các bạn thấy rõ ràng là it only took 1 year to increase significantly. So in this case, it increased sharply, increased rapidly. Ok, câu gì Hải bị buồn ngủ không? Slightly. No, you see the red color light. 2007, 2008 and 2010. Okay, có phải không ta? Hình như có hình như có một mình bạn Hải là tỉnh rồi đó, còn chúng ta như là đang bị buồn ngủ. Let's see, Robbie Bakery, 2008 and 2010. Đúng rồi, hình như là bạn Hải không thấy ở cái 2008. Chúng ta nhìn lộn mà các bạn à. 2008 là hai cái đoạn cuối cùng nè. Ok, kéo lại lên nha. 2008 and 2010. Trời ơi, đúng rồi, slightly. Sao có significantly, dramatically. Rồi, các bạn cũng nhìn lộn giống thầy. Có phải là My, có phải là nhìn lộn cái khúc dưới đúng không? Cái khúc nhọn dưới đúng không My? Con không có nhìn lộn, con làm sao hết thầy? Vậy hả? Còn thầy nhìn chợt, thầy nhìn chợt qua cái đường màu đỏ, nhưng mà thầy nhìn chợt qua cái gọi là cái đoạn mà cái đoạn số 2, cái đoạn cuối cùng á, thẳng đứng lên nè. Ok, nhưng mà chúng ta thấy là 3 cái chấm cuối cùng này ha. Ok, so we have 3 dots here. It had to something like slightly. Ok, slightly. Ok, vậy đây có mình bạn Hải là không buồn ngủ ha, còn chúng ta như là đang buồn ngủ hết rồi ha. Ok, rồi. And the answer for that, yeah, congratulations Hải, rose slightly. Okay, so we have to make up for it for number 3, lovely loaves. So we have lovely loaves, the blue color light. Okay, and they asked for 2004 and 2005. Four and 5. Okay. Yeah. Show it. Yes, that is good. Now we learned it. Okay, đây mới chính xác là sharply and rapidly. No, Phương, it is the blue color light. It is not the green color light. Hà Phương nhìn lộn thành cái đường màu xanh lá cây đúng không? The green color light. No, but they mentioned they want you to describe the lovely low. So yeah, guys, fast sharply or degree rapidly. All of you have the correct answer. Nhớ nha, cái việc miêu tả cái dữ liệu này nó rất là gọi là quan sát, chúng ta phải quan sát kỹ một chút ha. Chứ đi thi mà chúng ta mập mờ cái là nó bị trừ điểm vô cái điểm task response, task achievement, tức là chúng ta không hiểu số liệu để chúng ta miêu tả. Okay, so there are some new words that we can. Hôm bữa chúng ta đã kẻ một cái bảng rồi đúng không? Okay, so now I want you to bring it up, and then we have a few words in order to insert into the table. Okay, so last time we mentioned the fluctuated. Okay, so what does it mean by fluctuate, Quỳnh Anh? Fluctuate. Dao động. Dao động. Okay, so but today we have the word to level off.
to level off. Okay, to level off. Toàn, can you guess the meaning of level off? Kiểu đi xuống hả thầy? Không, thực ra nó là đi lên, nhưng mà nó sẽ là cái kiểu là nó sẽ thay đổi cái xu hướng, tức là phía trước nếu nó đang fluctuate á thì nó level off thì nó phải lên tăng dần đều chẳng hạn hoặc là nếu mà nó level off hoặc là nó level off một cách constantly hoặc là steadily, nói chung là nó sẽ khác với cái xu hướng mà nó biểu hiện trước đó. Okay, so with level off you can put abdomen to the increase, but you have to note with, let's say, it have to contradict with the previous trend. Okay, previous movement. Okay, rồi thầy nốt vào cái sen nốt luôn ha. Okay, so we have, okay, so I put them under the vocabulary sections. We have level off. So it means like, so to start increasing. Okay, start increasing. Okay, and it had to change compared to the previous movement. Okay, so next one we have hit and reach a peak. Thì last time chúng ta đã mention nó rồi ha. Okay, we have dipped. Okay, Gunan, do you understand the word to dip? Dip. Dip là gì Gunan biết không? Dip. Dạ là kiểu đúng rồi, nó đi xuống, nhưng mà cái này là nếu mà nó dip á. Okay, so I would have to write up here. See, if I say dip, maybe the line like this one dip, đi xuống nha bạn, thấy nó nhỏ không? Và nó phải có cái gì đây nó phải có sự hồi phục thì mình mới dùng dip được. Ok, vậy thì dip thì chắc chắn là mình sẽ học nó cặp chung với là cái gọi là recover. Okay, dip slightly and recover. Okay, so when we learn dip, we remember the word recover, tức là hồi phục. Dip là một cái sự đi nhúng xuống nhẹ một cái là nó phải hồi phục liền. Okay, so recover. And we have another word say year on year. Cái này nó rất là hay khi mà chúng ta học là month on month, year on year. Khi mà chúng ta nói về những cái steady increase. Okay, year on year. Okay, what does it mean by hit a 12? Hi, what does it mean by hit a 12? Can you give me one synonym phrase with hit a 12? I think it's mean peak, right? No, it doesn't peak, but in contradiction. Toàn, give me the synonym of hit a 12. Bữa có chạy chỉ rồi nha. Hit a 12. May Nguyễn, you remember, right? level up hả thầy? Hit a 12 mean to hit the lowest point. Nhớ nha. Dạ. Okay, nó trái nghĩa với lại peak. Okay, cái 12 là cái máng, dịch là cái máng. So hit a 12 mean hit the lowest point. Okay, worsened. Okay, worsened. Hà Phương, where should I put worsen into? Worsen. Decrease, đúng rồi, worsen nó sẽ decrease đó right. Nhưng mà nếu mà đã là worsen á thì chắc chắn là từ đó
cho tới cái điểm cuối cùng mà người ta miêu tả luôn là nó phải đi xuống luôn, chứ nó không có gọi là nó không có chụp chuột gì đi lên trong suốt cái khoảng thời gian mà mình dùng cái chữ version. Ok, so I would say like keep decreasing. Alright, so we learned these words, and then I have to challenge you with these graph. Okay, so we have peaked, fluctuated, rose steadily, fell sharply, leveled off, decreased gradually, declined rapidly. Okay, so most of the words here, you understand it, right? Rồi vậy bây giờ mình đi từ số 1 tới số 2 ha. Số 1 bỏ rồi, số 2 rồi. From number 1 to number 2, mời Quỳnh Anh. Okay, from number 1 to number 2. Này đi lên như thế nào ạ? Increased moderately. So increase, okay, so we're increase moderately. Okay, I read increase moderately. From number 2 to number 3, me please, from number 2 to number 3. Dạ, fell sharply á thầy. Có cái hay hơn à? Number 3. Okay, observe again. Mặc dù là nó cũng fell sharply, cái này đồng ý, nhưng mà ở đây nó ngoài cái chuyện fell sharply nó còn cái gì nữa? Declined rapidly á thầy. No. It reached its lowest point, đúng không nè? Nó chạm đáy rồi, hàng ngày đáy rồi. Okay, so number 3, it reached its lowest point. Okay. Kiểu này hỏi con số 2. Không, thầy hỏi là from number 2 to number 3, tức là từ số 2 đi tới số 3 nha. Ok, các bạn nhớ cái ending point. Ok, Toàn, from number 3 to number 4. From number 3 to number 4. Rồi Toàn bị gì rồi ta? Okay, let me check on him. Từ từ thầy đợi con coi cái con điện coi thử thầy. Ok rồi, ok. 3, 4, đi lên nè. Con đoán chắc là level off rồi này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ có chúng ta sẽ thấy là ở đây level off thì no, I don't think so. Ở đây chúng ta có cái increase. Ok, ở đây có thể là increase moderately. Ok, it increase moderately. Level off thì cũng được. Ok, nhưng mà level off ở đây phía trước ở đây nó đang đi xuống. Ok, so say level off is okay too. 45. Ok, 45. Mời bạn Hải. From number 4 to number 5. Roll steadily. Đúng rồi, tăng dần đều. Ok, roll steadily. Chúng ta hãy không có khóc khủy rồi ha. So roll steadily. Quỳnh Anh, from number 5 to number 6. Picked. Đâu rồi? Picked, đúng rồi. Ok. Quỳnh Anh continue luôn nè. 6 to 7. Fell sharply. 6 to 7. Fell sharply. Okay, I read. Me 7 to 8. Decline rapidly thầy. Đúng rồi, decline rapidly. Hà Phương 8 to 9. Fluctuate. 8 to 9. Nếu mà thầy để thầy được chọn ha, thầy sẽ nghĩ là fluctuate nó sẽ nằm ngay cái chỗ là from number 3 to number 4. Cái này nó fluctuate hơn, còn 8 to 9 thì nó sẽ là decrease gradually nè. Ok, các bạn thấy là decrease gradually. Còn number 1 to number 2 nó sẽ là leveled off. Ok, ở đây nó sẽ đúng hơn là leveled off nè. Ok, từ điểm 0 chứ ha, from 0 to number 1, leveled off. Ở đây từ từ đi lên. Ok, nhưng mà nếu mà chúng ta viết á, thì cái này là chỉ để test lại từ vựng của bạn thôi, chứ trong lúc viết chúng ta không bao giờ chúng ta chia nhỏ ra như vậy ha. Nhưng mà chúng ta sẽ thông minh hơn. Ở đây nếu mà mình để mình chọn mình miêu tả cái đường này
thì thầy sẽ miêu tả những cái đoạn nào, theo Toàn thì những cái điểm nào mình sẽ đem ra để mình đề cập trong bài viết này. Nếu mà được chọn bốn cái thôi thì chúng ta sẽ chọn những cái điểm nào để nói thôi. 4 cái hả thầy? Đúng rồi, nếu mà chọn 4 cái thôi. Con nghĩ chắc là số 3, Okay, so number 3. số 6. Đúng rồi, từ number 3 we jump right into, maybe là thầy sẽ nói là number 3 and then number 5, number 6 đúng không? 3, 5 and then 6. Rồi, ok. Đó là 2 điểm, cho là 2 điểm ra, 3 điểm rồi ha. Hoặc 2 3 điểm gì đó. Rồi tiếp theo là gì Toàn? Từ 6 to 8 luôn đúng không? Từ 6 to 8 luôn, và từ 8 to 9, chứ các bạn không có cắt nhỏ ra như vậy ha. Ok, nguyên một cái đường này thầy chỉ cần 4 tới 5 cái động từ là thầy xử lý xong rồi, bởi vì chúng ta thường là chúng ta có rất là nhiều đường để mà miêu tả. Ok, so let's move on to the next one. Rồi nguyên cái đống này hôm bữa thì chúng ta đã nói rồi đúng không? Danh từ có những động từ nó sẽ làm danh từ. Hôm bữa chúng ta có 4 mẫu câu, nhớ 4 mẫu câu cho thầy ha, because we're going to apply to many things here. Rồi bây giờ thử lại 4 mẫu câu ha. So Robbie Bakery 2007 2008. Giờ thầy nhắc lại cho các bạn nhớ 4 mẫu câu ha. So for number 1 là mình sử dụng verb and adverb. Number 2 there. Number 3 witness. Number 4 the passive of number 3. Ok, hỏi ghi này các bạn ha, mất công nó nhiều chữ quá. So with number 2 we have 2007 2008, and Robbie Bakeries we have Robbie Bakeries here 2007 2008. Rồi mời các bạn viết, nhưng mà thầy sẽ phân chia ra nha. Me, structure number 3, Toàn, ok, me, Toàn, structure number 3. Quỳnh Anh, structure number 2, me, sorry, không phải, Phương, structure number 2, and Hải, structure number 3. Ok, các bạn viết thử nào. Robbie's Bakery 2007 to 2008. Thầy đọc lại được không? Con không nghe cái structure của con. Structure number 3. Thôi Hải viết structure number 4 đi. Structure number 4. Đa dạng lên cho thầy nha. Thay vì dùng chữ income các bạn dùng cái chữ khác cho thầy ha. Hoặc là the amount of money earned hay cái gì đó tùy các bạn, nhưng mà don't use income.
Okay, see, when on there was a sharp growth. Okay. In the amount of money earned by Robbie's Bakery between. Okay, good. Okay, so let's see others writing. Okay, the Robbie Bakery witnessed a sharp growth in its earning. Okay, from the year 2000. Okay, good. Okay, let's see Toàn. The income of Robbie's Bakery experienced a rapid increase within a year. Okay, good. Within a year. From to okay. There was a sharp jump in profit. Bình tĩnh nha, cái này nếu mà các bạn nhớ là khi mà paraphrase thì nó phải đúng. Nếu mà đối với chữ income á, thầy sẽ paraphrase thành earnings, hoặc lát nữa chúng ta sẽ có một cái chữ nữa mà lát nữa thầy sẽ dạy các bạn. Nhưng mà profit thì nó không phải, tức là earning á hoặc với là income á, là mình chưa có trừ cost ra. Khi mà mình trừ cost ra thì nó mới ra profit, các bạn hiểu không? Tức là khi mà mình có thu nhập mình phải trừ ra cái nào là tiền thuê mặt bằng, rồi tiền mua nguyên liệu, bla bla bla, cái đó gọi là cost, thì nó mới ra profit. Nên đây chúng ta không paraphrase in profit được ha. Ok, so pay attention to that ha Phương. Rồi let's see Thanh Hải. A rapid improvement were witnessed. Nhớ với từ in nha Hải nha. Ok, preposition in the amount of income of Robbie's Bakery. Okay, between. Okay, in the income, không cần amount of income cho nó dài dòng cũng được. Okay, it's okay, but remember in, not by. Rồi, rồi test thử nhiêu đó thôi ha. Rồi các bạn nhớ những cái mẫu câu là ổn rồi. So now we jump to the next one. Thì để một cái bài viết đó, nó được trọn vẹn, so chúng ta phải có những cái chất giúp cho kết dính những cái ý, những cái đoạn ở trong bài văn. So we call it coherence and cohesion. Alright, so we have a sample writing here, and I have to introduce you guys a new section called how to improve or say like words and phrases to improve C and C. Okay, thầy viết tắt của chữ coherence and cohesion, words and phrases to improve C and C. Okay, so we have many things to say here, but let's go through it. Okay, so the graph shows information, vẫn là cái đoạn vẫn là cái biểu đồ lúc nãy ha. Ok, nhưng mà đây là một cái bài văn mẫu, và từ cái bài văn mẫu này chúng ta sẽ lấy ra được những cái từ gì để chúng ta có thể là học hỏi thêm, bỏ vào cái bài viết của chúng ta cho nó phong phú ha. The graph shows information about the amount of money which were earned by 3 bakeries in London over a 10-year period between and. Okay, overall, what stands out from the graph is that there were considerable upward trends in the income of both Bunnisburn and Robert's Bakery. Okay, thì các bạn đây là cái đoạn overview đúng không? Rồi bây giờ mới vô những cái câu này. Thì việc đầu tiên đó là whenever you want to introduce a new line, we have to put the phrase in front. Okay, cái công cụ kết dính thứ nhất thầy gọi đó là to introduce the new line. Okay, to introduce the new line. Okay, so as you can see in the graph, khi mà họ muốn, when they want to introduce Bernie Buns with phrases did they use Toàn. Khi mà đoạn thân bài họ muốn giới thiệu Bernie's Bun, which phrases did they use? Thấy không bạn Toàn, thấy cái đoạn thân bài chưa?
Dạ rồi. Ok, rồi. Vậy cái cụm từ nào người ta dùng để ta giới thiệu vô cái đường burning span này? Có nghĩa là look at the details as regards burning buns. As regard, đúng rồi, đó là as regard. Ok, as regard. Rồi, vậy chúng ta có một cụm đầu tiên ha, so we call it as regards. Okay. So now you have to find another synonym word. It also have a purpose to introduce the new light. Bây giờ các bạn phải tìm cái này thêm một cụm nữa. Nó cũng có cái purpose như là thằng as regards. Go. As regards có thể thiếu s ha. Ok. Nhớ có s. As regards. Để tìm được cái cụm này, chúng ta phải nhìn qua cái đường thứ hai. Where start? Thầy con ghi nhầm đó thầy, con tưởng thầy kêu kiếm ở ngoài bài là con không kiếm trong biết bài. một cái không liên quan. Ok rồi, ok, kiếm trong bài rồi các bạn lại nha các bạn nha, bạn toàn bị lộ. Ok, go, kiếm trong bài nha. Rồi bạn toàn tìm được rồi, các bạn khác, how about the others? Okay, good. Hà Phương. Minh Nguyễn, Quỳnh Anh and Hải, have you found it? Quá xa Quỳnh Anh ơi, quá xa. Quá xa. Xa quá. Ok, how about me? Rồi, bạn Hải cũng tìm ra được rồi. What about you? Me. Ok, rồi. The answer, if we look at. Okay, if we look at. Later, we will add some more, but for this passage only, we have as regards, and if we look at, if we want to switch into another line, there are two options for you guys, as regards and if we look at. Okay, so I put it here, if we look at. Các bạn thấy nè, cái này if we look at dùng thì hiện tại đơn nha. Có một cái mà chúng ta cần đúc kết đó nè, nếu mà chúng ta nói cái gì đó nó liên quan tới cái biểu đồ, kiểu như là nếu bạn quan sát hoặc là nếu nó có thể nhìn thấy từ biểu đồ, nói chung là mình bưng ra từ cái việc mà mình nói về biểu đồ á, thì mình dùng thì hiện tại đơn hết ha. Tại vì đó là những cái điều hiển nhiên, những điều có thật. Nhưng những cái sự di chuyển trong biểu đồ á, thì chúng ta phải dùng thì quá khứ, bởi vì những cái thời gian người ta miêu tả trong đó là quá khứ. Ok, nhớ cái điều đó. Rồi cái điểm thứ hai mà chúng ta muốn nói tới đó là ok, sometimes when we write there are numbers, there are data, but those are not really exact number. Sometimes we have to approximately mention the data, đúng không? Đôi khi trong cái bài viết của chúng ta, những con số chúng ta điền vào á, không có lúc nào nó đúng tuyệt đối cả. Vậy thì để mà cho cái sự tương đối này thì ở trong bài có 3 cụm, ok, 3 cụm từ mà để chỉ sự tương đối này có mang có nghĩa là about. Ok,
Và người ta đưa mình trước một từ nè, just under. Ok, vậy thì khi mà chúng ta dùng just under thì ok, so let me demonstrate this one. If I have this one here and this is say 2000. Ok. Nếu mà thầy có cái biểu đồ ở đây và cái ở đây tức là cái điểm trên đây sẽ là 2.000 người đi chẳng hạn ha, 200 người đi. Okay, so the number of people who joined fitness club in 2008 chẳng hạn ha. Thì nếu mà chúng ta có một cái đường là ngay đây sẽ là 200 thì cái điểm này nó chưa đụng 200 thì chúng ta sẽ nói là just under. Ok, nhưng mà nếu chẳng may nó như vậy thì chúng ta sẽ dùng just gì nè, mời bạn mi. Nếu nó dưới là just under, nếu nó trên Just over thầy. just over. Ok, so we have just over. Đó nha. Rồi chúng ta go back here. Rồi bây giờ các bạn tìm cái này đi. Còn ở trong đây nó còn tới 3 cái từ để chỉ tính tương đối nữa ha. Ok, so we have like three words, three adverbs in order to say about. Okay, to say about. Rồi mời các bạn điền vào đây dùm cho thầy for number 2. Oh. Ba cái được nha Toàn nha. Three. I say three. Các bạn Toàn viết là trên public chat nha, còn 2 cái nữa. Còn một cái nữa Toàn. Okay, good. Hà Phương, excellent. Okay, good, excellent. Right. Quân Anh and Minh Nguyễn. Yes, around approximately. Còn thiếu chữ nearly, just under viết rồi Toàn ơi. Đó, chữ nearly. Ok. Rồi các bạn thấy đó là 3 chữ là nearly, approximately and we have around, đúng không? Ok. Tất nhiên nó còn nhiều nữa đúng không? Nhưng mà khi nào chúng ta đụng tới nó thì thầy sẽ nhắc thêm. Nhưng mà hôm nay chúng ta có là just under, just over, around, approximately, and we have nearly. Rồi cái tiếp theo chúng ta sẽ nói tới là đây là một cái cấu trúc ngữ pháp grammar structure to join two ideas together. Grammar structure to join two ideas together. Nên nhớ nha, cái mẫu số 3 này là lát thầy sẽ tô đậm về nó, lát chúng ta sẽ học thêm về cái này ha. Nhưng mà khi mà mình dùng cái này là thì nó phải show. Ok, so let me see. It must show two contradicted. So without s here, two contradicted movement. Rồi và người ta cho mình một cái ví dụ đó là cái chữ having remained stable. Having remained stable. Rồi vậy thì chúng ta thử đọc cái cụm mà nó có chứa cái having remained stable to analyze it. Having remained stable at approximately £55,000 in the first half of the decade. So they are describing Robbie's Bakeries, right? Đây mình mở ra Robbie's Bakeries, ok.
So having remained stable. Thì rõ ràng là ở đây họ đang nói về 2000 to 2005. Thì what happened after it had to be contradicted to what happened before. Nhớ nha. Thì đằng sau cái cụm này các bạn sẽ thấy chắc chắn là người ta sẽ viết là cái gì đó là the earnings of Robbie Bakery experienced a significant increase gì đó, đúng không? Chắc chắn đằng sau phải trái ngược với đằng trước thì chúng ta mới dùng mẫu này được chưa? Vậy thì bây giờ các bạn hãy đi tìm một cái cấu trúc tương tự như cái cấu trúc having remained stable này trong cái đoạn viết này ha. Ok, let's find out. So number three. Similar to, I would say similar to having remained gì đó. Một cái cấu trúc ngữ pháp mà nó có tương tự như là having remained. Ôi, nhanh quá sai Toàn ơi. Nhớ nha, chắc chắn cái câu đó nó phải có hai cái xu hướng trong đó thì mới đúng. Yes, good, Quỳnh Anh, good. Right, so how about the others? Have you found it? Ok, đúng rồi, ok. Rồi, bạn Hà Phương có một cái suy nghĩ giống như bạn Toàn quá ha. Nhưng mà chúng ta nói là despite falling sharply, đúng không? Rõ ràng câu chúng ta thấy là despite falling sharply thì chắc chắn là đằng tiếp theo đó phải là increase hay cái gì đó, đúng không? Chúng ta thấy là despite falling sharply to just over 40,000 in 2008, the figure then leveled off in the last 2 years. Đó, hiện tại là cái thằng này nó làm gì đây? Lovely loves, let me see. Lovely loves. Lovely loves, đúng không? Level off. Chững lại. Nó chững lại, ok. Đó, nó phải có sự khác biệt thì chúng ta mới dùng cấu trúc này được. Rồi vậy các bạn á, để cho những cái của mình nó được ghi chú á, thì thay vì thầy chỉ ghi trong cái send note thì các bạn điền vào đây luôn là đúng không? Các bạn vừa học các bạn vừa điền đây luôn thì mốt hệ thống nó sẽ lưu lại, mình dở ra mình còn có cái mình nhớ, đúng không? Cái as này hồi nãy chúng ta có là if we look at, đúng không? Look at something like that, just under, around, and approximately, and having start. Okay, so this one like despite, despite falling sharply. Ok, rồi là chúng ta sẽ nói kỹ về nó sau ha. Okay, so now we just write them down first. Despite falling sharply. So for number 4, a linking phrase which means on the other hand. Rõ ràng là cái này nó khá là dễ, nhưng mà đây là một cái điểm để mà nó tăng cái sự kết nối của cái văn bản của chúng ta nè, đúng không? Linking phrase would mean on the other hand. On the hand. So answer this one. Cái này khá dễ rồi các bạn ha. Come on. Number 4. Rõ ràng là người ta phân chia đoạn, các bạn thấy đó. Cái đoạn body number 1, they describe two increased trends. Okay. But for the second body, they describe the downward trend. Quỳnh Anh and Thanh Hải, what is it?
Okay, by contrast, that's the answer. By contrast. Alright, so now we have to find the two synonyms of incomes. Vậy cái điều chúng ta cần nhớ là when we have to write something, when we have to write task one, we need to think ahead a few synonyms of the descriptive subject. Khi mà chúng ta viết task one, chúng ta phải nghĩ trong đầu trước 2 tới 3 cái synonyms của cái đơn vị miêu tả, của cái unit of description. Okay, so I would write into the share note here. For number, okay, so this is like by contrast. So for number 5, when you start writing, please think ahead of few synonyms. Okay, synonyms. Okay, a few, let's say descriptive unit. Synonyms. Ok, yeah. Vậy tương tự cái số 5 này ta sẽ ví dụ là có 2 cái từ đồng nghĩa từ incomes ở trong cái bài này. Cái từ thứ nhất thì thầy nghĩ là các bạn sẽ tìm ra nó cách rất là dễ dàng, quite easily. But how about the second word? So we all know the first word is earning. But the next one, it is located in, wait, let me see. In the last paragraph, the second synonym, it is located in the last paragraph. And okay, good. Bạn My Nguyễn tìm ra ha. How about the others? No. Hồi nãy thầy nói cái bình tĩnh nha, các bạn khác, the figure không đúng rồi nha, không đúng rồi. Ok, các bạn là có ý định the figure, drop it out. Rồi phỏng vấn Quỳnh Anh chút nè. Ok, Quỳnh Anh, I have mentioned the figure before, but in which case do we use the figure? Trường hợp nào dùng the figure? When we don't. Khi không muốn gì? Dạ ông thì nói. Thử nói luôn, tự hỏi tự nói luôn rồi. Ok, cái the figure là khi các bạn không muốn, when you don't want to repeat the subject, the descriptive subject, đúng không? Nên thầy mới nói là the figure. Thì the figure dịch ra là cái số liệu của, như thầy nói là cái số liệu của thằng, thay vì thầy nói là income của thằng này thằng kia thì nó là cái số liệu của thằng này thằng kia, đúng không? Thằng Robbie's Bakery, thằng Lovely Bakery. Thì cái the figure này nó thay thế cho được nhiều thứ lắm, chứ nó không phải là cái sát nghĩa, nó không phải là cái synonym của thằng earning, mà thay vào đó là chữ gì? Bạn My Nguyễn nói cho cả lớp nghe luôn à. So we have the close synonyms of income. Yeah, takings. Takings, rồi, ok, rồi, đó là cái chữ là earnings and takings. Earnings and takings. Rồi, ok. So we write down here earnings and takings. Ok, so rồi bây giờ chúng ta hai cái này quá dễ rồi đúng không? Ok, đọc nhanh cho thầy nha. Rewrite these sentences in modal answer in another way. Income then rose sharply. Then there, Quỳnh Anh. Paraphrase luôn cho thầy ha. Income then rose sharply. Then there. There was a Rabbit. rabbit. Okay, rabbit. Tăng trưởng. Growth. In takings. In takings. Đúng rồi, ok. There was then a gradual rise to around $105,000. The figure
Hải, the figure. Where are you? Khoan từ từ. Lót lên mẫu câu 1 liền, gì đâu, the figure. Đâu vậy? Khoan. Ok. Khoan từ coi. The figure. The figure thôi, the figure nó đủ là subject rồi đúng không? Cho thầy động từ vô. The figure rose gradually. Dùng là chữ đó luôn mà. Ok, chúng ta có thể có nhiều chữ mà đúng không? So we have improved, nhưng mà thiếu chữ đen của thầy rồi ha. The figure then improved gradually, đúng không? To around hoặc là to approximately $105,000. Đó, xong. Đơn giản đúng không? Ok, rồi. Bây giờ chúng ta mới so we pay attention to number 1. Okay, so I want to emphasize for number 1 and number 3. Rồi, number 1 and number 3. Ok, thôi đừng cho gạch thông cho nó tô đậm nữa, mà gạch chân ha. Ok, so for number 1 and number 3. Okay, so if we look at number 1, we have like as regards, and if we look at, now we study something else. We study, okay, maybe because we have to mention different lines, so we have to learn different synonyms or different methods in order to in order to introduce a new line, đúng không? Vậy chúng ta phải có nhiều cái cách để chúng ta biến hóa, để chúng ta giới thiệu một cái đường mới để chúng ta viết, đúng không? Vậy chúng ta có as regards, rồi chúng ta sẽ có if we look at, rồi có chữ in đậm ở đây nữa, đó là chúng ta có thể dùng là regarding. Ok, này xuống hàng luôn ha cho nó gọn. Ok, so as regards, if we look at regarding. Rồi cái câu số 2 chúng ta cái câu số 1 chúng ta còn có một cái cụm gì nữa Toàn? Thay vì dùng regarding chúng ta còn một cụm nữa. Nó nằm trong ngoặc kép câu số 1. It in the bracket in number 1. Chữ gì Toàn? Nó nằm ở bracket number 1, cái trong ngoặc cái số 1 á thầy. Okay, I just want you to repeat the word. With respect to. Đúng rồi, with respect to. With respect to. Nhớ nha, đây là những cái cụm từ để chúng ta khi mà chúng ta giới thiệu một cái line mới, chúng ta có thể là viết cái line số 1 bla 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 bla. Nhưng mà chúng ta chuyển tiếp qua cái line số 2 á, đúng không? Thì chúng ta phải đưa những cái cụm này vào để chúng ta introduce a new line. Okay. So I can use varieties of them as regards, if we look at, regarding, with respect to. Rồi cho thầy một cụm nữa. Quỳnh Anh. Một cụm nào nữa không? Lát. Anh hỏi lại một tí được không? Rồi. Ok, chúng ta có nhiều cái từ để chúng ta giới thiệu một cái đường mới trước khi chúng ta viết, đúng không? Ở đây thầy đã liệt kê ra được 4 thằng nè. As regard, if we look at, regarding, with respect to. Nhưng còn một thằng này nữa, nó nằm trong 4 cái câu chúng ta chuẩn bị viết lại đó. Nó nằm trong ngoặc đơn. Quỳnh Anh có tìm được nó là thằng nào không? Dạ là as for. Đúng rồi, as for. Rồi. Nhưng mà bây giờ chúng ta phải form một cái công thức gì đó để chúng ta biết cái cách viết nó, đúng không? Vậy chúng ta nhìn vào câu mẫu nè. Regarding the income of Bernie's Bund, it started at £20,000 in 2000 and then gì đó bla bla bla. Nhưng mà đằng sau regarding thì chúng ta sẽ cộng với cái gì Toàn? Đằng sau những cái cụm từ này chúng ta sẽ cộng với gì? Đằng sau những cái as regards, if we look at regarding này nè, chúng ta sẽ cộng với cái gì?
Descriptive subject. Đúng rồi, chúng ta sẽ đầu cộng với là một cái descriptive subject. Okay, so we have là descriptive subject. Đây là danh từ đúng không? Rồi me, what do we have after it? Sau đó chúng ta có gì? Lại từ. Chúng ta nói luôn đó là một cái subject and verb đúng không? Chúng ta có một cái câu còn lại cần thiết là một cái adverb phrase rồi đúng không? Đằng sau chúng ta có một cái subject and verb. Nhưng mà ở đây chúng ta nhớ là chúng ta đừng có lặp lại cái hàng subject, nó nghe dở lắm, mà chúng ta dùng đại từ, chúng ta thay thế là it đúng không? Thay vì chúng ta nói là regarding the income of Bernie is burn, không để chúng ta nói là the income of Bernie is burn again, we replace it by the pronoun it, được chưa? Vậy thì bây giờ chúng ta thử viết lại ha. Câu 1, 2, 3, 4 cách nhanh chóng luôn. Toàn number 1, My Nguyễn number 2, Hà Phương number 3, Quỳnh Anh number 4, Thanh Hải number 3. Okay, write it. Paraphrase dùm thầy luôn nha. Okay, try to paraphrase because we need to learn new words. Try to paraphrase it. Thầy nó là con mấy được thầy? Number Thầy one, lúc number đó là one. lúc con mất bạn. Okay, Toàn number Dạ one. rồi. Okay. Nhớ paraphrase thầy nha. Thầy bạn Hải mới nói con là thầy đợi bạn một xíu, bạn bị thay ra khỏi room rồi thầy. Okay. Sao bị bay ra khỏi room hay quá ta.
Okay, let's see. Okay. Earning of Robbie's bakery is started approximately. Okay. 60,000. Nhớ chữ pounds này ha. Pounds. Okay. Correct. Rồi, sao giờ văn nhiều ta? Rồi. Sao bạn Hải bị văn lâu quá ta? Okay, let's see Minh Nguyễn. If we look at Bernie's Bund, đâu rồi, if we look at nhớ nha là if we look at Bernie's Bund earnings hoặc là Bernie Bund's income vậy nha. Rồi cũng được, nhưng để taking là ăn sau cũng được. It's takings earned. Okay. Okay, it takings earned in years 2000 worth. Okay, it's okay. 20,000 pounds. With none. Regarding the amount of money Robbie's bakery earned, there was a considerable variation, okay, over the 5-year period. Form 2. Rồi, cũng được ha. Next one, let's see Hà Phương. As for the income of Robbie's bakery, it stayed the same for the first 5 years of the surveyed period. Ok, đúng rồi, các bạn đều làm khá tốt cái phần này. Hả? Okay. But where's Hải? Okay, so let me check on him first. Okay, we have, okay, so let's wait for, let's say, 2 or 3 minutes. Well, so whenever you want to introduce a new line, you have to use like as for, regarding, as regards, if we look at, or with respect to, and then we insert the descriptive subject right after, and then we start saying the line. Okay, the new line, and we start to describe it. Okay, cái đoạn tiếp theo mà chúng ta sẽ học đó là when we want to join two changes together. Khi mà chúng ta viết thì cái chất kết nối của các từ xu hướng này rất là quan trọng. Tức là khi mà mình muốn cho nó được nghe nó lưu loát, đúng không? Okay, so luckily he's back. Okay, so wait a moment before I continue saying something. Thầy thấy là cái internet hôm nay nó khá được, chứ nó đâu có bị lắc hay gì đâu ta. Maybe it's Thanh Hải site. So you have to call the internet provider to fill a complaint. Before my internet was kind of slow, so I called to the internet provider and just shouted them, complained them, so they will increase your bandwidth. Okay, so try my method. It may work. Ok, rồi như chúng ta vừa nói hồi nãy là hồi nãy chúng ta đã học cái cách để giới thiệu một đường xu hướng mới. Nhưng trong một cái đường, khi chúng ta miêu tả một cái đường, chúng ta thấy nó có rất là nhiều cái ngắt đoạn, đúng không? We have a different period
And when we want to join those together, we want to join two chances together, we have to use some phrases in order to link them together to make your writing more fluently. And also you can improve your cohesion mark. Okay. Vậy thì chúng ta sẽ đi qua cái đoạn này và các bạn sẽ thấy được những cái từ này là những cái từ nào. Từ đầu tiên người ta sẽ cho mình đó là cái chữ after that. Okay, so let me open a new section. I will call it how to join two changes together. Okay, how to join two changes together. All right, so we have okay, the first one. Rồi, nhắc lại các bạn nha, các bạn muốn download cái note này xuống á, thì các bạn thấy hai cái mũi tên nha. Các bạn nào chưa nghe bụng bữa thì có thể nghe hai cái mũi tên ngoài cùng. Okay, two arrows on my right hand side, on the very right hand side. When you drag your mouse into it, let's say import or export, you click onto it and you can export them into either PDF or Microsoft Word. You don't have to write, okay, you can export them at the end of a section. How to join two changes. Rồi, vậy đầu tiên ta có chữ after that, đúng không? Thì các bạn thấy là ở đây ta nói là income of Burning started at £20,000 in 2000, and after that there was a slight rise to 23,000 in 2001. Okay. Rồi, vậy thì next, following this, the figure fell slightly to 20,000 in 2002. Okay, can you give me another phrase that would be synonym to after that? Quân Anh. Qua các thầy vừa đọc á. Dạ là next. Chưa tới mà, chưa đọc, có đọc tới đó chưa ta? Một cái mà thầy đọc đó nha, chứ đừng không phải là cái sáng tạo ra nha. Ok, Vậy là đúng rồi, following this. Ok, so following this. Thì các bạn thấy là qua cái đoạn này người ta sẽ dùng rất là nhiều kiểu, đúng không? After that and then following this, tức là tiếp theo sau cái đoạn này. Following this, the figure, thay vì người ta nói lại là income of Bernie Burns thì người ta sẽ thay bằng là figure. Các bạn thấy không? Mình cứ đọc từ từ và mình học hỏi những cái cụm từ mà ta sử dụng đây. The figure fell slightly to £20,000 in 2002, after which income rose sharply in 2003. Okay, Thanh Hải, which was to link the rose sharply in 2003 to the next one, to the previous one? Cụm nào giúp nó nối với cái hàng trước đó? After which, đúng rồi, ok, nhưng mà hơi bị lắc đó nha bạn Hải nha, cái mạng hơi bị yếu á. Okay, so let me write down here. Number one, we have following this. So with capital I F. Number two, we have after which. Các bạn nhớ tới những cái dấu câu người ta sử dụng nha. Cái after which này là người ta để cho nó cùng trong một mệnh đề, đúng không? Sorry. Mở một cái mệnh đề thứ hai cùng trong một câu và đằng trước nó có dấu phẩy. Okay, so you have to pay attention to the detail there. Okay, so next one, at this point, the number leveled off until 2005. Okay, Hà Phương, what next? At this point. At this point, good. At this point, we have here at this point. Okay, so instead of saying following this, we can say that at this point. The number leveled off until 2005. Next, there was a slight dip in 2006. Cái này dễ quá rồi, các bạn thấy là next đúng không? Okay, so have line here, we have next. But this was followed by a sharp increase to £60,000 in 2008. Toàn, what's next?
Còn cụm gì nữa trong cái câu này vừa mới đọc? Bất thôi rồi. Bất là quá tầm thường, nó không có. Bất thì nó chỉ là cái sự trái ngược với cái phía trên thôi, nhưng mà để mà tiếp nối một cái đường đó, thì đây ta dùng một cái cấu trúc bị động, đó là gì Toàn? This was followed by Đúng gì rồi, đó this luôn rồi. were followed by. Okay, so we have like this was followed by. Ok, vậy đây thầy có thể ghi là ở đây nãy thầy ghi thiếu ở trên kia. Ok, so we have like be and then followed by. So we know it is passive, right? And the last one we have subsequently. Income went up gradually in the last 2 years. Last one we have subsequently. Nhưng mà trong đây thầy ghi bị trệt một cái ha, thầy quên ghi chữ after that, nên thành ra là ở đây nếu mà check thì ta sẽ thấy sai hết trơn mà, đúng không? Okay. So solution. So C. Next, this will followed by, okay, and subsequently. Okay. Rồi, đó là những cái cụm từ mà chúng ta thấy là cái cách viết, chúng ta coi lại ha. Nếu mà dùng after that and after that thì chúng ta đang tạo một cái câu ghép mà đằng sau and nhớ phẩy đằng trước, đúng không? After that, then no comma there. Following this, comma đằng sau following this, okay. With after which thì đằng trước có phẩy, in front of there is a comma, but after that no comma. At this point, comma, next, comma, okay. Subsequently, comma. Rồi, vậy thì bây giờ các bạn hãy chia nhau ra để viết những cái câu này xem sao nha. Number 2, Toàn and Hải. Number 3, me. Number 4, Quỳnh Anh. Number 5, Hà Phương. Okay, now you can start writing it. Pay attention to the punctuations. Ghép nó lại, dùng những cái từ trong ngoặc. Remember to paraphrase for me, please. Đổi mẫu câu luôn cũng được ha, các bạn có thể đổi mẫu câu luôn cũng được. You can change to different like structure. It is recommended. Try to be creative with your writing.
Okay, so while you're writing, okay, let's see Winan's answer. The figure grew moderately. Winan là câu số mấy đây? Number 3. Winan, nếu mà khi nào mình mới được dùng the figure? The figure khi là mình đã có cái tên gọi nó rồi thì mình mới được substitute bằng the figure. Ok, tương tự của Toàn cũng vậy á. Nếu mà mình muốn dùng it á, thì mình phải nói là the earnings rồi á, đúng không? Thì mình mới dùng it được. Ok. Rồi thôi đi từ từ đi ha. Quỳnh Anh này. Ok, Quỳnh Anh tiếng Nga. The figure rose moderated to just under 60,000 pounds. Subsequently, there was a considerable fall. Cái câu của Quỳnh Anh đâu rồi? Cái câu của Quỳnh Anh là câu số mấy Quỳnh Anh? Là câu số 3 đúng không? Dạ câu số 4. Câu số 4 đúng không? There was a slight rise to the figure. Ok. Vậy thì nếu mình muốn cái này nè thì mình có thể nói là ok the figure ở đây người ta không có cho cái subject miêu tả ha. Ok, vậy thì the figure ok, and subsequently there was a considerable fall. Ok, đúng ra là ở đây người ta có cái đối tượng miêu tả. Còn bạn Toàn thì con nào bạn Toàn number ok, which number is it Toàn? Number 2 right? Yes, number 2. Okay, number 2. There was a steady fall income. Rồi vậy nếu mà muốn nối hai cái vào thì mình nên để cái income đằng trước. Ok, so you can say like hay là the earnings để đằng trước ha Toàn, hay là the earnings witness a steady fall to at this point it đằng sau ha. Tại vì nếu mà chúng ta dùng it á, thì đằng trước chúng ta đã nói rồi, chúng ta dùng it thay thế nó sẽ dễ hiểu hơn. Rồi Toàn nhớ sửa lại cái phần này thầy ha. Okay, so let's see how Phương. There was a dramatical drop to 40,000 pounds in the earnings. Rồi, đúng rồi. Next comma, the number started increasing. Good. Thanh Hải, the figure witnessed a constant drop to 60,000 pounds. After which, đúng rồi, cho phải đúng. Earnings grew back to 90,000 pounds in 2004. Okay, good. Meat. Taking shore a rabbit's fall to just over 60,000 pounds at this point. At this point phải một cái sao mi sửa nhanh thầy. At this point. It was a slight dip phải thầy. Ok, đúng rồi, thiếu chủ ngữ đúng không? At this point phải comma, there was a slight dip. Ok. Nhớ nha, khi mà các bạn chấm câu một cái là các bạn phải nhìn cho thầy coi là is there a subject and a verb. Okay, that must be correct if you have a subject and a verb. Rồi chúng ta đã hiểu rồi ha, nhưng mà bây giờ nâng cấp nó lên một chút xíu. Thì hồi nãy kéo lên chút. Quỳnh Anh, I mentioned some grammatical structure to describe the contradiction between two trends. What are they? Nhớ không? Hai cái cấu trúc gì? Dạ
gọi là by contrast với lại Bậy rồi. Ok, by contrast on the other hand. By contrast ra là chúng ta nói tới giới thiệu một cái đường khác luôn ha, nhưng mà cái đường này nó trái ngược với cái đường kia. Nhớ nha, bây giờ chúng ta hệ thống lại, chúng ta học rất là nhiều cái từ nối. Nhưng mà những cái như là by contrast đó, là chúng ta sẽ để giới thiệu một đường mới, đúng không? Giới thiệu một đường mới. Còn những cái cụm như là as for, if we look at, regarding, as regards, rồi with respect to, thì để làm gì Toàn? Những cụm đó để làm gì? Để làm cho cái câu nó dài ra. Làm câu dài gì mà đơn giản vậy. Ok, mi để làm gì mi? Những cái cụm thầy vừa nói á. Con đoán là kiểu cho câu nó hay hơn, đợi mình đọc chủ ngữ rồi thầy. Rồi bây giờ nãy giờ chúng ta học nhiều thứ, nhưng mà chúng ta thiếu cái sự gọi là hệ thống hóa lại rồi. Ok, qua cái bảng trắng hệ thống hóa nó lại cái đã. Okay, so let's see. I have like 3 columns here. Bây giờ chúng ta học những công cụ nối đúng không? Nhưng mà mỗi cái thằng công cụ nối nó sẽ có cái chức năng khác nhau. Thứ nhất là bây giờ thầy muốn chuyển tiếp giữa cái đường. Ok, transition between lines. Được chưa? Chuyển tiếp giữa các đường. Tiếng Việt nó là vậy, nhưng mà tiếng Anh của thầy là transition between new new lines đó ha. Ok, cái này new line. Rồi cái cụm thứ nhất là transition between new lines, thì chúng ta sẽ có những cái cụm và chúng ta chia làm hai mảnh nè. So we have like two things here, transition between new lines. Cái đầu tiên là nếu cái lines đó nó không có sự gọi là cái sự tương phản, nó không có sự tương phản gì hết, thì chúng ta có những cái cụm như mà hồi nãy chúng ta nói đó, đúng không? Những cái cụm như là khi mà chúng ta giới thiệu một cái đường mới, đúng không? Khi chúng ta giới thiệu cái đường mới mà cái đường đó nó cùng xu hướng với cái đường mà chúng ta muốn nhắc tới, giống như hồi nãy chúng ta thấy là hai cái thằng tiệm bánh nó cùng đi lên á, đúng không? Thì chúng ta sẽ dùng những cái cụm như là as regards, đúng không? Rồi chúng ta sẽ có là if we look at, rồi với lại chúng ta có thêm vân vân with respect to, đúng không? Đây, để giới thiệu, như nói lại nha các bạn nha, để giới thiệu một đường xu hướng, nhưng đường xu hướng này nó phải cùng với đường xu hướng trước đó, đúng không? Ví dụ thầy viết là okay, so as regard to Bernie burnt, it increased bla bla bla, đúng không? Hay khi là chuyển qua cái đường tiếp theo là if we look at lovely loaf, và thằng này nó cũng phải increase luôn. We see farm to year gì đó, it also increased significantly bla bla bla, đúng không? Thì lúc này hai đường này đều increase, thì chúng ta sẽ dùng những cụm này. Nhưng mà nếu mà chúng ta nói tới một cái thằng thứ ba, chẳng may nó là thằng gì thầy không nhớ nữa, nhưng mà nó là decrease, thì chúng ta sẽ không dùng cái những cụm như là as regards, if we look at, with respect to nữa, mà chúng ta hồi nãy chúng ta mới có một cái thằng một chữ một thôi, đó là chữ gì Quỳnh Anh? Tương phản lại. Chữ gì? By gì? By contrast. Đúng rồi, by contrast. Nhớ nha, nguyên cái cột này đều là để chỉ transition between lines, có nghĩa là cái sự giới thiệu những cái đường xu hướng mới, đúng không? Cái cột phía trên, cái ô phía trên á, là để giới thiệu cái đường xu hướng nó cùng xu hướng với cái đường được nhắc tới trước đó. Cái phía dưới á, là để nói tới một cái đường xu hướng nhưng nó trái ngược với những cái đường xu hướng trước đó. Ok, so tiếp theo, cái cột tiếp theo của thầy, cái size change color to a red color one. Rồi bắt đầu chúng ta mới học tới những cái gì after that, rồi after which gì đó. Thì đó là cái gì nhỉ? Đó là để join changes within one line. Ok, nhớ nha. Join changes within one line, hay là one trend đó. Ok, tức là sao Toàn?
những cái như là after that, rồi from this point, at this point, following this là khi nào mình dùng? Em cũng nghĩ là nó sẽ đúng đầu câu, và cái vế sau đó nó sẽ thường là kiểu như nó ngược lại, thầy, nó ngược lại với cái trên trước. Không ngược lại, nó chỉ có công dụng là để nối những cái xu hướng khác nhau trong cùng một đoạn, đúng không? Rõ ràng là nếu chúng ta nói tới thằng Bernie Bern thôi, đúng không, thì rõ ràng là nó sẽ có rất là nhiều cái xu hướng nó cắt ngang như vậy, đúng không? Thì những cái chỗ này nè là chúng ta sẽ có những cái cụm từ như là let's change the color again. Những cụm từ như là sau đó thì after which nè, những cái cụm từ như là following this, đúng không? Tức là những cái cụm này á, nó có chức năng là nối trong cùng một đường, được chưa? Tức là chưa có thay đổi gì hết. Rồi. Vậy thì để nối trong cùng một đường nhưng hai cái này nó gọi là nó trái ngược nhau, ok, thì thầy sẽ có cái cột thứ ba. Cái cột thứ ba của thầy sẽ gọi nó là vẫn là join changes within one line luôn ha. What's wrong with this one? So this is join changes within one line. Nhưng những cái changes này á, nó phải contradicted to each other. Ok, thầy viết tắt rồi thôi. Changes to by each other. Rồi, vậy thì cái này thì lát các bạn có thể là ok, so khi mà mình nhìn qua đây mình sẽ mường tượng được nè. Ok, đưa một cái đoạn văn mẫu qua chúng ta sẽ thấy mường tượng được cái vấn đề mà chúng ta phân nhỏ nó ra như vậy và chúng ta group nó vào từng nhóm. So what I want to demonstrate this. Lật lại cái bài văn mẫu nha. Rồi, thì các bạn thấy nè, khi chuyển tiếp giữa các đoạn á, đúng không? Quỳnh Anh, cái đoạn số 3 nè, để mà người ta nói tới thằng Bernie Bern thì người ta dùng cái gì? Cái từ nối gì Quỳnh Anh? Dạ là as regards. Đúng rồi. Vậy thì trong đoạn này khi người ta đề cập tới một cái đường xu hướng mới thì người ta dùng từ gì Toàn? Cũng là xu hướng đi lên luôn. Đề cập đến một xu hướng mới. Đúng rồi. Tức là đề cập tới thằng Robbie Bakery á, một cái đường mới, đúng không? Thằng Robbie Bakery là rõ ràng, đúng không? Robbie Bakery, so where is Robbie Bakery, màu đỏ và màu xanh. Khi chúng ta viết bài chúng ta sẽ ok, tôi sẽ viết 4 đoạn, đúng không? Đoạn thứ nhất là introduction, đoạn thứ hai là overview, đoạn thứ ba là thân bài số 1. Thân bài số 1 mình sẽ nhét đường màu đỏ và màu xanh lá vào đây, đúng không? Mình sẽ nhét đường màu đỏ và đường xanh lá vào đây. Bởi vì hai đường này nó cùng xu hướng đi lên, đúng không? Nhưng mà khi thầy dùng là as regard to Robbie Bakery và thầy muốn nhảy qua as regard to Bernie Buns và thầy muốn nhảy qua Robbie Bakery thì ở đây người ta mới chèn cái từ nối gì vô Toàn. Thấy không? Thấy trong đoạn văn mẫu không? Thầy tắt cái sơ đồ đi được thầy có đang nhìn cái hồ sơ của thầy con tắt rồi đó. Thấy chưa? Giờ con thấy dùng thấy cái bạn rồi ở đoạn 3 hả thầy? Đúng rồi, đoạn 3 tức là đoạn thân bài 1 á. Look at the details sao này? Đâu có, cái đó là Bernie Bern rồi, nhưng mà khi mà người ta chuyển tiếp qua một cái đoạn mới, cái đoạn Robbie Bakery á, thì người ta mới đưa từ nối. If we look at. Đúng rồi, if we look at, đúng không? Vậy thì cái cột, các bạn nhớ cái cột đầu tiên của thầy á, nếu mà hai xu hướng cùng nhau thì thầy có thể sử dụng được những cái cụm như là as regards, if we look at, with respect to, mỗi khi thầy chuyển đoạn, mỗi khi thầy chuyển cái đường, đúng không? Vậy thay vì chỗ này nếu mà thầy không thích dùng if we look at thì thầy có thể dùng cái gì Hà Phương? What else can I use? Instead of saying if we look at Robbie Bakery, what else can I say? Looking at the
Details. Mình lấy những cái cụm hồi nãy ở trên thôi. Ví dụ chúng ta có thể nói là regarding Robbie Bakery, đúng không? Hoặc là with respect to Robbie Bakery. Nhưng mà các bạn nhìn thấy cái đoạn cuối cùng, nhưng mà tại sao cái đoạn cuối cùng lại có chữ by contrast vậy Quỳnh Anh Trần? Dạ tại vì nó là kiểu một cái xu hướng khác. Xu hướng trái ngược, đúng không? Xu hướng trái ngược với cái hai xu hướng kia, nên chúng ta phải dùng từ nối by contrast. Vậy thì tất cả những thằng từ nối này nó đều có một cái công dụng, đó là giới thiệu một đường mới, đúng không? Nhưng mà nó tách thành hai nhóm. Một thằng thì sẽ có công dụng là giới thiệu đường xu hướng mới nhưng cùng với xu hướng cũ. Ok, thằng kia là giới thiệu đường xu hướng mới nhưng đường xu hướng này trái ngược với những thằng còn lại. Ok, hiểu chưa? Rồi. Nhưng mà within, trong một câu, đúng không? Trong một đoạn thì chúng ta lại phải tách nhỏ ra để chúng ta để chúng ta miêu tả, đúng không? Nếu mà chúng ta nhìn vào đây nè, chúng ta thấy nó tách nhỏ ra như vậy. Đầu tiên là looking at the detail as regard Bunny's income started at 20,000 in 2000, then there was a fluctuation over the next 3 years. At which point, đó, những cái chữ mà thầy nhấn mạnh á, it leveled off at just under 40,000 until 2006. Then the figure went up significantly, finishing. Rồi, tiếp theo nếu mà chúng ta nhìn tới đoạn là if we look at Robbie Bakery, the trend was similar, having remained. Đó, thì những cái cụm từ nối thầy vừa mới đề cập tới thì nó có chức năng là nối những cái thay đổi cùng chung một đường, đúng không? Nó rõ ràng là nếu mà chúng ta miêu tả một cái biểu đồ thì chắc chắn là chúng ta sẽ cắt nhỏ ra từng cái chúng ta miêu tả, đúng không? Vậy thì những cái công cụ nối như chúng ta jump back to share note, những cái công cụ nối như là chúng ta thấy là như là after that nè, following this nè, after which nè, at this point nè, next nè, be followed by nè, đúng không? Là để nó chia nhỏ ra từng đoạn và nó nối kết với nhau. Ok, để chúng ta làm công cụ nối kết với nhau. Nhưng mà chẳng may nếu mà chúng ta nhìn vào ok, so if we look at the graph here, so if look at the red color light, ok, bây giờ chúng ta nhìn vào cái đường màu đỏ ha. If we look at the red color light, thì thầy sẽ chia làm hai giai đoạn để viết. Đó là hai giai đoạn nào My? Chắc chắn là trong cái đường này thầy chia ra hai giai đoạn để viết nè. Đường màu đỏ là giai đoạn từ năm 2000 tới năm 2005. Đúng rồi, và giai đoạn từ năm 2005 tới 2010 tới 2010. Đúng rồi, kể cả còn lại, đúng không? Vậy thì hai giai đoạn này Toàn thấy nó như thế nào? Hai giai đoạn này Toàn thấy nó như thế nào? Nó có tương đồng nhau không? Hay là nó không, đúng không? Một thằng nó đang flat như vậy, một thằng increase. Vậy thì khi hai cái giai đoạn mà chúng ta thấy có cái sự thay đổi đột ngột, có một cái sự khác biệt nhau, thì rõ ràng là nếu chúng ta dùng như là after that, following this hay là after which thì nó đâu có ép phê gì, đúng không? Nó đâu có ép phê gì đối với người đọc đâu. Nên thành ra là bây giờ chúng ta mới giới thiệu hai cái công thức mới để mà khi mà chúng ta tách ra để chúng ta viết nó sẽ emphasize được cái contradiction between two changes, đúng không? Ok. Rồi, vậy thầy sẽ mở một cái đoạn tiếp theo ha, đó là cái phần 3 này nè. Grammar structure to join two ideas together, it must show two contradicted movements. Rồi, giờ lên đây phóng bự như các bạn luôn. Rồi, không phóng bự được nhưng mà here you are. Rồi, cái công thức thứ nhất là nếu mà chúng ta nhìn vào bài văn mẫu thì đó là gì Quỳnh Anh nhắc lại cho thầy ạ? First one. Tìm thấy nó chưa? Bắt đầu bằng having. Yeah, having remains stable. Alright. So now, Hà Phương, can you structurize the formula first? How to use having? Hà Phương cho thầy một cái công thức luôn này.
Okay. So we have having, and then we have what do we have next? At Having, and then cái remain đây mình gọi nó là gì nhỉ? adjective No. verb to describe Verb 3 đúng không? Chúng ta gọi nó là past participle, right? Past participle. Vậy thì ở đây nó là cái verb to describe trend đó đúng không? Nhưng mà các bạn nhớ để nó ở verb 3 ha. Okay, so say verb 3 to describe trend. Rồi đằng sau nó có thể là có những cái râu ria đó, các bạn có thể là significantly or maybe like dramatically, I don't know, but it had to be verb 3. Okay. Và ở đây cái chữ remain này nó là linking verb nên thành ra các bạn thấy đằng sau đó là adjective, nhưng mà thay vì nếu mình có having fluctuated widely, fluctuated dramatically, ví dụ như vậy có thể. Rồi đằng sau thì chúng ta sẽ có một mệnh đề thôi, đó là bình thường. The trend was income then rose sharply, đúng không? Thì chúng ta sẽ có subject and verb, và cứ nhớ cho thầy là cái hai xu hướng này nó phải contradicted. Okay, so I have to emphasize two contradicted movements. Okay. Rồi, number 2. Rồi. Me, can you find the second structure which similar to having verb 3? By contrast thầy. Không phải, by contrast là để giới thiệu đường rồi. Ở đây thầy nói là để nối những cái cùng trong một đường. Despite. Đúng rồi, despite, đúng không? Despite. Okay, so we have despite, thì me cho thầy công thức luôn. Despite, and then what do we have? Despite cộng noun là verb in. Okay, đây mình gọi là gerund luôn ha. Okay, so we have gerund. Okay. Yeah. Okay, so we have gerund, and then we have as and verb like before. Okay. Vậy cái gerund này sẽ là cái gerund, let's say gerund to like to describe trend. Okay. And then we have as and verb, cũng y như vậy, to contradicted movement. Rồi, vì nói nhiều chúng ta phải luyện tập thử viết coi xem sao. Let's see, how do we do it? Okay, so we have number 5. Okay, so number 4 làm nhanh cho thầy ha. Okay, Hải, number 1, despite. Chọn cái gì nè? Falling or fell? Falling. Đúng rồi, despite falling to just above 40,000, the figure then rose 20 and 10. Okay, in 20 and 10. Toàn, number 2, having. Remain. Đúng rồi. Rồi, vậy thì bây giờ các bạn ha, chia nhau ra câu 1, câu 2 nè. Toàn, Hải, number 1. Các bạn còn lại, number 2, cho cái phần exercise number 5. Rồi, viết ra cho thầy. Nhớ nha. If you want to paraphrase, you can do it, but pay attention to the subject. Okay. And it has to be grammatically correct.
Vậy Minh Nguyễn, từ từ Minh Nguyễn. Having declined rapidly to just over, cái đồng ý rồi, nhưng mà câu cái vế sau thầy nó hơi bị kỳ nha. Taking but then là gì nữa trời? Chỉ cần then không cần but then ha. Taking then grew marginally, đó là được rồi. Okay, having failed. Verb 3. Verb 3 nha Hà Phương. Okay. Hà Phương chuyển lại thành gì à? Having gì à? Fallen. Good. Okay, fallen. Having fallen rapidly to just over £6,000, income then grew slightly. Okay, good. Nguyên Anh Trần. Having declined rapidly to just over, okay, pound. Takings then went up negligibly. Good. Okay. Thanh Hải, despite falling constantly to £80,000, the earnings grew back to. Rồi, ok, đồng ý. Alright, so Toàn, where's your writing? Despite decreasing steadily to 80,000, the earning leveled off to 90,000. Ok, rồi, nhiêu đây cũng là khá nhiều cho các bạn này ha. Tuy là chúng ta còn một cái số advanced structure, but I think maybe we have to, let's say, stop right here, because if many things you want to study at the same time, you may forget another thing, right? So for the homework, I want you to go back and let's see, is it okay? Let's see where to show. No. Okay, so rồi các bạn homework rồi nha. Phải click vào đúng nơi. Okay, so I want you to click onto this one. Okay, I can't remember the name. Writing about graph with filter trend. Okay. Các bạn thử nghiên cứu xem sao ha. Okay, thôi cái này thầy chưa dạy thì không nên cho các bạn viết. Okay, bạn click vào cái commenting on the data on the graph, and you click right here. Có thể chụp hình cái này lại ha. Okay, hold on. Rồi thầy sẽ gửi vào cái Zalo các bạn nha. Và các bạn viết cho thầy một cái bài full luôn. Ok, một cái bài full luôn. Nhưng mà không cần kỳ tới nộp đâu ha. Các bạn được quyền delay 3 tuần. Ok, một bài full luôn. Một bài full luôn là có cái gì Toàn nhỉ? Nó phải bao gồm 4 đoạn. Đó là đoạn gì? Introduction, overview, body 1 and body 2. Được chưa? Yeah. Ok, rồi bây giờ thầy sẽ gửi qua cái Zalo cho trên group mình ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ phân chia nó ra để mình viết như thế nào, mình thử structure nó trước ha. Ok, rồi đây là cái bài. Cái bài mà hồi nãy các bạn vừa mới viết overview rồi đó đúng không? Nên thành ra chúng ta chỉ cần viết introduction với lại viết cái hai cái body thôi. Rồi vậy thì bây giờ đoạn body number 1. Ok, Hà Phương, which lines would you put into body 1? Which lines will be put into body 1? Private sector line. Private sector and nhóm chung vô luôn đúng không? So we have private sector and public sector. Okay. And public sector. Yeah. For body 1, I would write both public sector and
No. Public sector and self-employed. Hai cái thằng này đều tăng nên thành đoạn số 1 thầy sẽ viết là public sector and self-employed, which mean the blue and the green colors, đúng không? Nhưng mà trong đoạn này thầy sẽ chia lên những giai đoạn nào để viết me. Thầy sẽ chia những giai đoạn nào để viết thằng màu xanh. Ok, giờ thằng xanh dương dưới đây trong đoạn body số 1, đúng không? Thì mình sẽ viết chung thằng xanh dương và thằng màu xanh lá. Đồng ý không? Đúng không? Vậy thì bây giờ thầy sẽ viết thằng xanh dương trước. Thì thầy sẽ viết cái gì từ năm nào tới năm nào nè? 2000 đến 2002. Ok. Xong rồi từ Hợp lý. Rồi từ đâu nữa? từ 2002 tới 2006 thầy. Đúng rồi. Chỗ này chúng ta để chung luôn. Và từ 2006 tới còn lại, đúng không? Tới còn lại. Rồi toàn vậy thì mình xử lý cái đoạn màu xanh lá như thế nào? How about the green color light? Con nghĩ đầu tiên chắc là cũng 2000 đến 2002. Thầy thấy là 2000 xong tới 2. Ok rồi, 2002 cũng được đi. Ok. What next? Chắc là từ con đi phân vân không biết là cho nó hit the bottom ở 203 hay là cho nó tới 205 luôn á thầy. Nói hồi nãy thầy nói định nó là từ 2000 rồi mình viết tới 2003 luôn, đúng không? Và mình mention luôn cái bottom, the lowest point ngay tại đây, đúng không? Rồi từ đây mình làm gì nữa? Rồi con đang tính là từ 203 cho lên tới chắc là cỡ 205 hả thầy? Ok, có thể 205 hoặc 206 tùy mình, đúng không? Không có chuyện đúng sai ở đây, nhưng mà chúng ta cảm thấy là cứ mỗi đường á, các bạn chỉ cần nói khoảng 2 tới 3 cái động từ thôi, đừng có dùng nhiều 2 tới 3 động từ thôi. Thì cứ chia thành 2 tới 3 cái period thôi để nói, đúng không? Rồi thầy đồng ý. Vậy thì cái còn lại là ngay đằng sau, đúng không? Rồi, vậy thì Hải xử lý luôn cái thằng màu đỏ là the red color light. Tức là mình sẽ viết một cái đoạn riêng cho thằng màu đỏ, đúng không? Bởi vì thằng màu đỏ này là cái thằng duy nhất mà nó đi xuống. Rồi, vậy thì Hải sẽ viết gì nè? Where Hải? Yes, ok. Rồi mình chia period cho anh như thế nào? Con nghĩ con sẽ viết từ 2000 đến 2003. Đúng rồi, nhưng mà tại đây là ngoài cái việc đi xuống thì mình còn nói gì nữa không? Rồi có một cái từ đó là ok, bị overtaken. Tức là bị gì? Bị thằng nào vượt mặt? Bị thằng màu xanh dương vượt mặt, đúng không? Okay, the blue color light. Đó, cái năm đó mình phải nói cái việc này luôn, đúng không? Vậy thì từ 203 tới gì nữa Hải? Con nghĩ từ 203 đến 2010 luôn. 2010 hơi xa nha. Tới 203 đến 2008. Đúng rồi, tại lúc này là nó bị vượt mặt bởi thằng self-employed, đúng không? Và từ đây chúng ta mới nói tới 2010 luôn, nó trở thành thằng tệ nhất trong 3 thằng, đúng không? Ok. Rồi đó là cách khi mà trước khi chúng ta viết bài á, chúng ta phải có cái mindset như vậy. Chúng ta sẽ viết 4 đoạn. Ok, vậy các bạn cứ viết cái này vào cái link mà thầy đã provide cho các bạn ha, cái link writing. Rồi giờ để cho nó đỡ căng thẳng đầu óc một chút thì chúng ta chuyển qua một cái section mới, đúng không? Thì trong IELTS chúng ta học thì chúng ta học theo module, nhưng chúng ta vẫn chưa học xong module 1 nữa. Ok, so we are still in module 18. So now we have module 1B. Okay, wait a moment. I need to add the lesson first. Okay, here you are. Get updates. Okay, so rồi bây giờ chúng ta sẽ move back to module 1B.
thì thầy sẽ dở cuốn sách của mình học, nó là cái cuốn này ha, và để cho các bạn biết được mình sẽ học như thế nào, và nó sẽ có mang tính hiệu quả lâu dài cho mình đi gọi là mình đi thi IELTS sau này nữa, đúng không? Okay, so let me demonstrate. I will show you the course book first. It's not responding. Okay, hold up. Right, okay, so this is the course book that we are using. Okay, so Expert IELTS 6. Thì rõ ràng là chúng ta đang học tới Module 1. Thì Module 1 nó chia thành Module 1A and Module 1B. Thì mỗi section, mỗi module thì chúng ta đều học qua 4 kỹ năng, đúng không? Okay, so firstly, as you remember, we learned about reading, matching headings, right? After which, we learned vocabulary about communications. We also learned some phrasal verbs which belong to the topic communication as well. After that, we learned speaking, right? So section 1, and we learned a few techniques in order to extend your answer. After the listening, after the speaking, you learned listening. Thì cái bài listening này như các bạn đã biết là chúng ta học một cái kỹ năng how to complete note completion section, đúng không? Đây là chúng ta học cái chiến thuật để làm bài điền vào chỗ trống note. Okay. After that, we learned present tenses, ngữ pháp mà, đúng không? Rồi, chúng ta vừa mới xử lý xong writing. Ok. Rồi, nhưng mà chúng ta mới xong 1A thôi. Hôm nay chúng ta mới quay ngược lại 1B. Và chúng ta thấy là nguyên cái màu sắc của cái phần Module 1 này nói về communication. Nhưng mà các bạn thấy là 1A chúng ta nói về communication ở thời hiện đại thôi. Hôm nay chúng ta sẽ nói về communication in the past. It means so back to the old way. Ok, rồi đó, thì chúng ta phải qua vào phần bài học ở đây. So you here with the lesson here. Đây, hôm nay chúng ta qua 1B ha. Tất cả mọi bài học đều được bố trí trong cái chương trình giáo dục. Thì các bạn có thể là vào đây và coi là những cái bài học mình vừa mới học trước đó, thì tất cả nó đều list ở trong đây cả. Okay, so back to the old way. Okay, so let's get started with back to the old way. Trở về quá khứ, communications. Vậy thì đố các bạn là điểm ngữ pháp chúng ta sẽ học thì gì, Quỳnh Anh? Nếu mà học ngữ pháp bài này chắc chắn phải học thì gì? Past simple. Đúng rồi, past simple, đúng không? Hoặc là cái gì đó liên quan tới past. Okay. But today we learn listening first. Okay, so we learn listening first. So before we listened, okay, so we have a little discussion before we listened.
chúng ta không có pair nên chúng ta work in groups, alright. Bây giờ thầy sẽ nhắn tin vào mỗi bạn, đúng không? I will give you a job. Then you have to think of, you don't tell your friend the benefit, you don't tell your friend the name of the job, but you have to think about the benefits and the disadvantages of the job. Later, you have to present in front of the class the advantages and the disadvantages of the job, and your friends had to guess the job. Hiểu chưa Toàn? Đó là thầy sẽ làm gì? Thầy sẽ cho các bạn gì? Thầy sẽ cho mọi người một cái job bất kỳ đúng thầy, xong rồi mình phải nghĩ gì? You have to think of. Mình phải nghĩ cái advantages và disadvantages để miêu tả nó, nhưng mà không được nói tên của nó, đúng không? Và các bạn của mình sẽ phải đoán cái job đó là gì. Rồi, ok, so I start with Toàn first. Thầy sẽ nhắn vào private chat các bạn ha. So you'll say like, ok, Toàn nhận được chưa? Receive it. Dạ rồi thầy. Ok. So Minh Nguyễn, ok, Minh Nguyễn, so you have it, right? Minh Nguyễn có rồi đúng không? Okay, so next one we have, Hà Phương. Let's see. Okay, Hà Phương. Okay, next we have Quỳnh Anh. So Quỳnh Anh. Let me think of. Okay, Quỳnh Anh video. Okay, and then we have okay, so we have Hải. Here you are. Okay, so if you are unsure about your job, you can look it up in the internet. Have a little research. Okay, I give you guys 5 minutes in order to think of the advantages and disadvantages of the job. Later, you have to tell your friend about it. Okay, now you have 5 minutes. Okay, if you have any words that you don't know, you may ask me with using the private chat. You can ask me and I can answer to you.
Okay, you guys have 3 minutes left. Okay. Okay, 2 minutes left, guys. One minute left. Okay, so you are not allowed to use the word that I gave you, okay, or any families of the word. Ví dụ ha, if I give you creative, you can't use the word creativity or creation, okay. You are banned from using the word. Nhớ nha. Không được dùng từ đó và không được có dùng gia đình từ của nó luôn nha các bạn ha. Okay. So let's get started. Okay, so let me randomize. Okay, have Phương, can you go first? Can you go first? Okay, so now you present the class. Okay, and if anyone know what's her job is, you raise your hand. Okay, go ahead, Phương. So I will talk about the advantages first. So if we do this job, we can meet a lot of new people and make a lot of new relationships. Okay. And work in many different. So we gain more relationship. Locations. So you can work in different locations, right? So what are the benefits of working in different locations? You know about the cultures in that locations. All right, good. Learn. Okay. Anything else about benefit? Okay, so if you work the job, you can learn a lot from. Okay, so you can extend your horizon. You can expand your horizon by learning different cultures, right? Okay, how about Okay, so let's move on to the disadvantages. Anyone guess what her job is? Rồi đến narrow down cái field này thầy nói là okay, so all the jobs that I gave you guys
relate to media. Ok, nó đều liên quan tới truyền thông cả nha. Ok. Okay, next, Hà Phương, can you give me some disadvantages of a job? I think it will be stressful. Okay, and, very stressful. Why? Why is so stressful? because it's related to the media, so you will be known by many people, so it's kind of stressful for you. Okay, so you are put under the pressure because you are widely known by audience, by different audience, right? Yeah. Okay, what else? And maybe you have to work, like sometimes you have to work in like some harsh conditions, like okay, so you say like rough and harsh conditions. For example, can you give some example? Yeah. Like you have to work under stormy day or like. So you say like you have to work extra hours and irregular hours, đúng không? Yeah. Làm thêm giờ và làm giờ trái ngược, không có phải giờ hành chính, mà you may have to work irregular hours. Okay, anyone guess? Can anyone guess what her job is? Chưa ai guess được là. Okay, can you feed us more information? Chưa bạn nào đã đoán được luôn hả? Thầy nghĩ cũng dễ đoán mà ta. Okay, you can use synonyms. Okay, you can use synonym of the verb. It's like the chore. Yeah. The verb. You write the newspaper or like something like that. Okay, so you write a column. Okay, so I have the words here to write a column. Viết một cái chuyên đề, đúng không? So you write a column in any newspaper. Okay, write a column. Rồi cái này thầy bứt luôn một bạn phải đoán được ha. Okay, Bunan, what's her job? So she writes a columns in one particular newspaper. Nghề gì vậy Bunan? Is that journalist? Journalist. Very close. Very close. Okay. Hà Phương, can you give her the hint to say? Okay. Okay. To say the word, within a country or within an area. Người này chỉ làm việc trong nước thôi, mình nói sao ạ? News reporter. Đúng rồi, nhưng mà làm việc trong nước thôi. Okay, so I can say like the person is only allowed to work domestically. Okay, or local. Okay, sorry, domestically. Thầy không được dùng chữ đó. Okay, so they only work domestically. Rồi, vậy thì Quỳnh Anh cho một cái tính từ đằng trước để cho nó được cái. Thầy đồng ý là cái chữ reporter, đúng không? News reporter. Nhưng mà phải sao? They work inside one area only. Domestically. Local. Đúng rồi, chính xác. Đó là cái nghề của bạn Hà Phương is local news reporter. Okay. So we have trong nước là domestically. Domestically. Okay, nhưng mà nó đọc là domestically ha. Okay. Không đọc chữ cô, domestically. Vậy thì làm việc quốc tế thì sao Toàn? Trái nghĩa với domestically chúng ta có gì? Quốc tế ta phải chưa nghĩ ra nữa. Tới giờ này nó cúp điện đúng không? Cúp điện não. Internationally, gì đâu trời, đơn giản mà đó. Ok. Trái ngược với domestically đó là internationally. Rồi, ok, Toàn, you're next.
Thanks a lot bạn Hà Phương. You're next. Okay, so can you tell us some advantages of your job? So my advantages of my job is like the job like we are not always restricted in like an area, like not restricted in a typical office, but we can travel everywhere to do this job. Really? Okay, so we can travel everywhere to do the job. Why? Because like I mean it is tùy vào cái yêu cầu của khách hàng, convenient. đúng không? It depends. Đúng rồi. It depends on the demands of clients, of your clients. Okay. It depends on. Okay. Nhưng mà nó cũng chưa cụ thể lắm. Okay. Can you give the class another hint to say about the advantages of the job? I think we can get we can get a high salary because no, it's risk. I don't think so. I can work that job, but I don't think they pay highly for it. I don't think they pay highly for it. I think it is really necessary for marketing and advertise something like a product or school or something. Okay, này giống như miêu tả rồi, phải benefit đó đúng không? Mình có thể nói là okay, so I can work in marketing field, đúng không? Okay, so this job belongs to marketing field, and it can give me the wide knowledge of products and the advertising knowledge. Okay, right. How about the disadvantages? Or do you have any advantage to add in? Không thì chắc cũng là disadvantages. Okay, so let's move on to disadvantages. It is sometimes we need to sit for a long time to do this job. Rất một cái nghề rất là tỉ mỉ, và nói sao like be careful hết rồi. Okay, bây giờ mình nói skillful này ha. Okay, so you need to be skillful and you have to have an eye for details. Một cái idiomatic expression luôn ha. You have to have an eye for details. Có một cái con mắt gọi là kỹ càng, rất là skillful, right? Okay, and you have to like spend hours để mà điều chỉnh một cái project gì đó in order to adjust one project, đúng không? Okay. Và cái disadvantages nữa là thầy có thể bổ sung thêm cho bạn Toàn là after you if after you hand it the product, the end product to the customer, they may ask you to modify it again, and it is quite annoying. But you know the demand for my job is rather high because many modern businesses, they require this particular platform to run their business, so they need me a lot. Đoán được không? Nghề của mình là gì? Chưa bạn nào đoán được hết. Okay, Hải, can you guess his job? Okay, Quỳnh Anh. What is it? That website designer. Good, excellent. Nhưng mà đáng lẽ hồi nãy thầy có thể nói cái benefit nào. Okay, so I become artistically creative, đúng không? Artistically creative là các bạn có thể đoán được. That's a website designer. Okay. Rồi qua một bạn nữa thôi, chúng ta nghĩ hôm nay các bạn căng thẳng quá. Okay. Next one, me. Okay, let's start with you, me. Yeah. Phân hóa advantage cái gì vậy? Okay, depends on you. Okay, so say advantages. So
for this job, we can like work with some cosmetics brands. So what are the And we benefits can of working with cosmetic brands? What are the benefits of that? like we can use many products. Okay, And so we like- can trial and, with different products. Okay, we can trial with different products, and we sometimes get Get in close contact with them. okay. And if we work a long time with this job, we'll know many tips about skincare routine and other products, makeup products. Okay. Now I think some people And might this- guess it. All right. Yeah. So something about skin care, something about cosmetic fragrances, things like that. Okay, so we have discounts, we can try out the products and things like that. Okay, can you give me the disadvantages so some people may guess it? So the disadvantages is if we get in close contact with many cosmetic products for a long time, it's kind of really harmful to our skin. But we require to do I that think so. because we need to. Chúng ta phải làm gì? Tại sao chúng ta phải? We need to marketing it. Okay, so we need to maybe criticize or review the product. Okay, Toàn. What is it? What job is it? Cái này con nhưng mà con đoán hơn là kiểu mấy người là làm kiểu YouTube vlog gì đó là quảng cáo Đúng, sản nhưng mà cái gì mà cụ thể hóa là gì? giống vậy em thầy. Đó là gì? Okay, so we have blogger, nhưng mà what kind of blogger? We have Beauty blogger, beauty kiểu vậy. bloggers. Okay, so beauty blogger, I would say like beauty influencers. So like cosmetic brands usually give them products so they can try it on their skin, and after certain times they will have to write a review of the product and then post the product on their online platform like YouTube or let's say their blog and even their like Instagrams and Facebook, and they may get paid by their post. Okay, rồi chúng ta tìm hiểu, chúng ta lead in vào cái bài này trước đi ha. Ok, lần sau chúng ta xử lý nó sau. Vậy thì cái bài tập của các bạn hôm nay về nhà thì chúng ta chỉ có một cái writing homework thôi, đó là viết cho thầy nguyên cái full bài ha. Ok, thầy biết là các bạn học online trên trường của bạn My Nguyễn thì học trên trường là 2 buổi luôn hay là 1 buổi My Nguyễn? Dạ tùy ngày, có ngày 1 buổi, có ngày 2 buổi thầy. Ok, My là học trường gì? Dạ trường đại nghĩa thầy. Vẫn trường đại nghĩa đúng không? Ok, and còn bạn Hà Phương? Hà Phương là học trường gì? Thầy chưa biết thông tin nhiều bạn Hà Phương à. Okay. Hải học trường gì Hải? Năng khiếu thôi. Ok, vậy là Hải, Toàn với lại Quỳnh Anh là học năng khiếu luôn đúng không? Quỳnh Anh với lại Toàn có chung lớp với bạn Hải không? Như Hải là chuyên khác mà đúng không? Con không có chuyên. Ok, thôi học sao cũng được kể đi ha. Ok, anyway, remember to do homework and have a good night. Ngày mai các bạn là phải là start new week rồi ha. Ok, rồi thầy sẽ up cái bài này lên sau. Goodbye class. Goodbye teacher. Ok.